Hello, xin chào tất cả các em. Thể theo lời yêu cầu của một số bạn thì hôm nay chị làm một cái video này để um, chỉ cho các bạn cách làm slam trong, cách làm clear slam. Mà cái cách này mà chị làm gọi là làm theo cách làm ngược. Thì làm ngược như thế nào thì hầu như các em đa phần cũng biết rồi ha. Đây là một cái thao borax, tương đối cũng khá là nhiều nước borax ha. Rồi cái kia là một cái hũ keo trong 300ml ha. Còn cái lọ này á, là lọ chất làm mềm. Chất làm mềm này, một lọ nhỏ này là bao nhiêu ta, quên mất tiêu. Một lọ nhỏ này là 5ml. Cái chất làm mềm này á, nó hoàn toàn nó không có hại cho da tay của mình, mà ngược lại nó còn có tác dụng dưỡng da nè, tạo độ ẩm cho da nè, và nó là một trong những thành phần không thể thiếu trong những cái mỹ phẩm giống như lotion nè, rồi son nè, dầu gội đầu nè, có cả trong thành phần của nước xả vải nữa các em. Thì một cái hũ keo này chị nấu tương đối nó loãng nè, nó không có đặc lắm, cho nên chị sẽ cho vài giọt vô tùy theo cái lượng keo đặc hay là lỏng mà các em sẽ cho nhiều hay là ít. Ở đây chị sẽ cho trước vài giọt thôi để coi là cái độ mà làm dẻo cái slam á nó nhiều hay ít. Tại vì á có một số bạn họ làm slam và họ muốn bảo quản lâu thì ban đầu họ sẽ làm cứng để họ có thể trữ được lâu hơn. Thì ở đây là chị cũng muốn trữ được lâu hơn, cho nên chị bỏ ít cái dung dịch làm mềm vào. Chứ còn nếu mà muốn làm mà để slam mà chơi được liền á thì chị sẽ cho nhiều. Thì cái tỷ lệ đó thì tùy mình cho nhiều hay ít. Thì nhiều cái quá trình làm thì mình sẽ rút ra được cái định lượng, chứ chị làm chị cũng không có được ra được không để ra được cái định lượng nhất định đâu. Đó, chị sẽ đổ cái phần keo đã pha chất làm mềm vào, đổ vào trong thau borax, khuấy nhẹ ha. Tại vì khi mà các em khuấy á thì nó sẽ tạo thành những cái bọt khí, mình hay gọi là bọt bong bóng á. Những cái bong bóng á, thì những cái bong bóng nó càng nhiều nó sẽ làm cho cái slam mình càng lâu trong. Thì ở đây chị sẽ dùng cái nĩa, tại vì cái nĩa đó là nó có những cái rãnh thưa nè, khi mình khuấy á, nó cũng sẽ ít tạo cái bong bóng hơn. Thì khi mà các em đổ keo vào vậy á thì dĩ nhiên sẽ có những cái chỗ mà nó chưa đông, những cái chỗ mà nó chưa có tiếp xúc được với borax thì nó sẽ chưa có đông lại. Còn những chỗ nào mà những cái keo nào mà nó đã tiếp xúc borax rồi thì nó sẽ đông. Cho nên mình sẽ sử dụng cái nĩa, nhưng dùng cái đầu nhọn của nó đó, mình ghim mình xăm xuống để làm chi, để đảm bảo là cái nước borax này nè nó thấm hoàn toàn vào cái keo đó. Mình cứ xăm vậy đó, một phần là mình cũng khử được cái bọt bong bóng của nó đi. Nghĩa là có cái bong bóng thì mình dùng cái nĩa mình xăm xuống một cái thì bong bóng nó cũng bể, nó cũng vỡ được một phần rồi đó. Mình có thể dùng tay ha, có thể dùng tay mình sờ vào để mình kiểm tra coi là chỗ nào nó còn dính keo, chỗ nào nó đã đông lại rồi đó. Mình bóp nó ra vậy á. Thì ở đây chị thấy nó vẫn còn hơi cứng nè, thì cái chai dung dịch làm mềm này mình có thể pha trực tiếp vào keo cũng được, hoặc là mình có thể pha vào cái nước borax cũng được, cái nào cũng được hết. Nhưng mà thà là mình làm cứng ha, mình đổ cái dung dịch làm mềm mình chưa có canh được liều lượng đó, mình ban đầu mình đổ thì nó cứng, nhưng mà mình sẽ có cách khắc phục để nó mềm dẻo ra bằng cách là mình sẽ cho thêm dung dịch, cho thêm cái chất làm mềm. Chứ còn ban đầu mình đổ quá tay á thì cái keo của mình nó lỏng luôn và nó không có đặc được luôn. Đó, thì theo như các em thấy á, thì cái mẻ slam trong này á, tuy là mình vừa mới làm tức thì thôi, nhưng mà cái độ trong của nó cũng đã có được khoảng 98% rồi, nó không có phải đục.
giống như những cái cách mà các em làm phổ thông bình thường là các em đổ keo rồi các em đổ thêm cái borax vô các em khuấy lên, thì lúc đó nó sẽ giống như nó đục lắm, rồi đợi thời gian nó trong nó sẽ bị lâu. Còn cái này á, thì nó vừa nó trong luôn ngay lúc mình vừa làm xong, mặc dù là nó vẫn còn chưa có dẻo đó, nó rất là trong rồi nhưng mà nó vẫn chưa dẻo. Thì mình sẽ bỏ vào hộp, mình đậy nắp lại, thì 2 ngày hoặc là 24 tiếng đồng hồ sau tùy theo, nó sẽ bắt đầu trong và nó tan hết bọt bong bóng đó. Cái này chị bỏ vào trong cái khay nhựa ha, rồi sẽ đậy nắp lại và để coi khoảng 2 ngày sau nó sẽ như thế nào. Đối với cái slime trong á thì mình sẽ khó để mà mình bỏ mùi hương vào. Tại vì á, thứ nhất á, khi mà làm thì cái tay mình phải sạch. Trước khi mình rờ vào cái slime thì cái tay mình phải sạch. Tại vì á, cái tay mình mà có bụi bẩn hoặc là có cái gì đó dơ trên đó, khi mình rờ vào cục slime á thì nó sẽ bám trên đó, và trong quá trình nó tan bong bóng á, nó sẽ làm slime trong. Cái quá trình tan bong bóng làm cho slime nó trong á thì nó cũng sẽ dính theo những bụi bẩn đó, và nó sẽ một trong những nguyên nhân gây ra cái hiện tượng là đục nè, hoặc là vàng nè, hoặc là giống như mấy em nói vậy đó, là chưa có tan hết bọt, chưa có trong hết mà đã bị hôi. Đó là cái vấn đề là như vậy. Là chị làm là lúc nào tay chị cũng phải rửa sạch. Thứ nhất là rửa bằng xà bông bình thường ha, rồi kèm theo đó chị còn rửa thêm lại một lần nữa với lại cái nước ấy nữa, cái nước rửa tay, nước gel rửa tay của mình nữa. Thì đây là cái thành phẩm nè, 24 tiếng đồng hồ chứ không đến là mấy ngày. 24 tiếng có nghĩa là một ngày thôi thì nó trong, mà nó cũng dẻo hơn so với ban đầu. Tại vì sao? Tại vì chị làm á thì chị để ở trên cái gác á, cái gác lửng của nhà chị á, mà cái gác lửng thì nó rất là nóng, cho nên cái nhiệt độ nó cũng góp phần làm cho cái slime này nó chảy ra. Mà khi nó chảy ra như vậy á thì tự nhiên nó thành dẻo luôn. Thì cái video của chị nãy giờ đến đây thì cũng đã hết rồi. Cảm ơn các em đã xem nha.